Bạn gái tin đồn của Phùng Thiệu Phong. Nữ diễn viên của vụ bê bối ảnh khiêu dâm từng là người nổi tiếng nhất. Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni từng là cặp đôi trai tài gái sắc của làng giải trí. Nhưng đáng tiếc họ đã chia tay khi đang ở đỉnh cao sự nghiệp vì scandal ảnh riêng tư và bất đồng quan điểm. Hiện tại Phùng Thiệu Phong đã là một người cha và sự nghiệp của Nghê Ni đang trên đà phát triển. Tình yêu chịu ảnh hưởng của dư luận cuối cùng đã thất bại vì khoảng cách giữa hiện thực và lý tưởng. Câu chuyện của Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni từng là mối quan hệ đáng ghen tị trong ngành giải trí. Vào thời điểm đó, một người là nam diễn viên trẻ đẹp nổi tiếng qua các vai diễn trong phim cổ trang. Còn người kia lại Muger, do đạo diễn Trương Nghệ Mưu lăng xê. Hai người gặp nhau khi sự nghiệp đang ở đỉnh cao và mối quan hệ của họ phát triển cực kỳ nhanh chóng. Họ trở thành cặp đôi hoàn hảo trong mắt Chúa luôn thích đùa giỡn. Sau đó, vì một số vấn đề liên quan đến ảnh riêng tư và vì cả hai có quan điểm khác nhau nên mối quan hệ này dần đi đến hồi kết, điều này khá đáng tiếc. Hiện tại Phùng Thiệu Phong đã trở thành một người cha. Còn Nghê Ni ngày càng thành công hơn trong sự nghiệp. Nếu chúng ta nghĩ lại, liệu kết thúc của họ có khác đi nếu những điều đó không xảy ra? Chuyện tình quá khứ của Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni. Từ năm 2011 đến năm 2012, có thể nói Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni đã mở ra thời kỳ đỉnh cao trong cuộc đời họ. Phùng Thiệu Phong trở nên nổi tiếng khắp cả nước nhờ bộ phim Y Hoàng Cung. Anh ấy rất đẹp trai và khả năng diễn xuất cũng rất tuyệt. Anh ấy chắc chắn là một ngôi sao giao thông vào thời điểm đó. Chúng ta hãy nhìn vào Nini. Ngay khi ra mắt với bộ phim E, tính cách trong sáng và hoạt bát của cô khiến cô ngay lập tức thu hút được vô số người hâm mộ. Hai người gặp nhau thông qua một người bạn vào năm 2012 và bắt đầu hẹn hò ngay sau đó. Ngành giải trí khi đó không quá khắt khe như bây giờ, và không ai thấy lạ khi những người nổi tiếng công khai chuyện tình cảm của mình. Vào tháng 5 năm 2012, Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni chính thức công khai mối quan hệ, thể hiện tình cảm trên Weibo và đăng tải những bức ảnh nắm tay nhau vô cùng tình cảm. Sau đó, giới truyền thông chụp được ảnh họ đi mua sắm và ăn uống cùng nhau. Phùng Thiệu Phong thường xuyên đến đón Nini đi quay phim, anh chỉ là một sứ giả giữ hoa tiêu biểu. Hé lộ quá khứ ngọt ngào của Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni. Theo các phương tiện truyền thông đưa tin vào thời điểm đó, Phùng Thiệu Phong đặc biệt quan tâm đến Nghê Ni. Anh không chỉ công khai thể hiện tình cảm với cô trước Nghê Ni để giúp cô lập kế hoạch phát triển sự nghiệp. Lúc đó, Nghê Ni vừa mới vào nghề. Nguồn lực còn chưa ổn định, nên hành động này của Phùng Thiệu Phong có thể nói là nỗ lực rất chu đáo để quảng bá cho cô. Mối quan hệ của họ phát triển rất nhanh chóng và mọi người trong vòng tròn đều nghĩ rằng họ đang tiến tới hôn nhân. Vào cuối năm 2012, giới truyền thông đưa tin Phùng Thiệu Phong đưa Nini về quê ra mắt bố mẹ và nói rằng họ sẽ đính hôn. Tin tức này lan truyền nhanh như cháy rừng. Mặc dù không ai trong số họ thừa nhận trực tiếp. Nhưng xét theo cách cư xử của họ vào thời điểm đó, mối quan hệ của họ thực sự khá ổn định. Người hâm mộ cũng rất lạc quan về sự kết hợp này. Họ nói rằng một người đàn ông tài năng và một người phụ nữ xinh đẹp, một sự kết hợp hoàn hảo trên thiên đường. Vào thời điểm đó, hệ tưởng chừng hoàn hảo như vậy lại có thể bị hủy hoại bởi một tai nạn. Tranh cãi ảnh riêng tư của Nini. Năm 2013 là một năm khó khăn đối với Nini. Đầu năm đó, một số bức ảnh riêng tư của cô bất ngờ xuất hiện trên Internet, cho biết chúng được chụp bí mật khi cô đang tiệc tùng với bạn bè. Trong ảnh, cô ấy ăn mặc giản dị và đang có khoảng thời gian vui vẻ cùng bạn bè. Tuy nhiên, những bức ảnh này sau đó đã bị chỉnh sửa ác ý và đăng trực tuyến, với tiêu đề đặc biệt phóng đại, khiến cho cuộc sống riêng tư của cô có vẻ rất hỗn loạn. Kết quả là, mọi người bàn tán một hồi, hình tượng trong sáng mà Nini xây dựng trước đó đã sụp đổ trong nháy mắt. Sự việc này đã gây ra một làn sóng chấn động vào thời điểm đó. Nini vừa mới ra mắt được một thời gian ngắn. Hoa Chiến giúp cô tích lũy được nhiều danh hiệu có chỗ đứng vững chắc,
Làn sóng tin tức tiêu cực này đã đẩy cô thẳng lên hàng đầu dư luận. Đủ loại bình luận tràn ngập trên mạng, có người mắng cô là vô lễ. Có người nghi ngờ cô nổi tiếng là nhờ vào những quy tắc bất thành văn, thậm chí có người còn chế giễu mối quan hệ của cô với Phùng Thiệu Phong, nói rằng cô không xứng với Phùng Thiệu Phong. Môi trường Internet vào thời điểm đó chưa được chuẩn hóa như bây giờ. Những tài khoản tiếp thị đó sẽ viết bất cứ điều gì để thu hút sự chú ý và Nini ngay lập tức trở thành mục tiêu tấn công của mọi người. Việc Phùng Thiệu Phong hết lòng ủng hộ Nini vẫn gây khủng hoảng dư luận. Đối mặt với cơn bão này, Phùng Thiệu Phong quả thực đã hành động như một người đàn ông. Ngay khi sự việc xảy ra, anh đã nhanh chóng đứng ra ủng hộ Nini. Anh ta không chỉ chi rất nhiều tiền để ngăn chặn các tìm kiếm thịnh hành mà còn đưa ra tuyên bố trên Weibo rằng những bí và yêu cầu mọi người không nên tin vào những tin đồn này. Vào thời điểm đó, có thông tin trên phương tiện truyền thông cho biết, để giúp Nini xoa dịu dư luận, Phùng Thiệu Phong còn nhờ nhiều bạn bè trong giới của mình giúp làm rõ sự việc, thậm chí còn mời một số V lớn đến phát biểu thay mình. Có thể nói, trong những ngày đó, Phùng Thiệu Phong thật sự muốn bảo vệ cô. Tuy nhiên, dư luận không phải là thứ bạn có thể ngăn chặn chỉ bằng cách ném tiền vào đó. Hình ảnh của Nini đã bị ảnh hưởng rất nhiều. Một số thương hiệu cô đại diện đã trực tiếp chấm dứt hợp đồng với cô, và một số dự án phim và truyền hình cũng tạm thời thay thế diễn viên. Nhóm fan của Nini cũng bị chia rẽ. Một số người hâm mộ vẫn tin tưởng và tiếp tục ủng hộ cô, nhưng nhiều người hâm mộ cảm thấy nhân cách của cô đã sụp đổ nên họ không còn hâm mộ cô nữa và thậm chí còn qua thời gian đó, Nini phải chịu rất nhiều áp lực. Người ta nói rằng bà đã không dám ra ngoài trong một thời gian và tình trạng sức khỏe tổng thể của bà đặc biệt tệ. Nini mang quà đắt tiền đến gặp bố mẹ Phùng Thiệu Phong nhưng bị từ chối. Mặc dù vụ việc ảnh riêng tư đã giáng một đòn nặng nề vào Nini, nhưng mối quan hệ của cô và Phùng Thiệu Phong vẫn chưa đến mức phải chia tay. Để thể hiện sự tin tưởng của mình đối với Nini, Phùng Thiệu Phong quyết định đưa cô về nhà ra mắt bố mẹ mình. Mùa hè năm 2013, Nini ăn mặc chỉnh tề, mặc một bộ sườn xám được may riêng, mang theo rất nhiều quà tặng đắt tiền và theo Phùng Thiệu Phong về quê. Cuộc gặp gỡ này đặc biệt quan trọng với Nini. Cô hy vọng nhà họ Phùng có thể công nhận cô và ổn định lại mối quan hệ này. Nhưng mọi chuyện lại không diễn biến như Nini mong đợi. Mẹ của Phan Sa Phong. Người ta nói rằng mẹ của Phan cho rằng Nini quá khôn ngoan và có quá nhiều ý tưởng. Bà lo lắng rằng con trai mình sẽ bị bà kiểm soát quá nghiêm ngặt trong tương lai. Điều mà Nini không ngờ tới là mẹ của Phùng còn đưa ra một yêu cầu. Nếu muốn kết hôn, Nini phải rời khỏi ngành giải trí, ở nhà làm một người vợ, người mẹ tốt. Sau khi nghe những lời này, chắc hẳn Nini cảm thấy rất thất vọng. Phùng Thiệu Phong và Nini chia tay trong hòa bình. Vào thời điểm đó, Nini mới 26 tuổi và sự nghiệp của cô vừa mới bắt đầu. Hoa Đáng Ghê đã mang lại cho cô một khởi đầu tốt đẹp, cô cũng muốn tận dụng sự nổi tiếng này để quay thêm một vài bộ phim truyền hình nữa để chứng minh khả năng của mình. Cô ấy không thể từ bỏ sự nghiệp và về nhà chăm sóc con cái. Chúng ta hãy nhìn vào Phùng Thiệu Phong. Anh ấy 35 tuổi, có sự nghiệp ổn định và đang nghĩ đến chuyện kết hôn. Từng nói một hoặc hai lần trong các cuộc phỏng vấn rằng anh ấy thực sự muốn có con và hy vọng sớm được làm cha không? Hai người có những kế hoạch hoàn toàn khác nhau cho tương lai nên xung đột nảy sinh. Từ đó trở đi, hai người càng ngày càng cãi nhau nhiều hơn. Nini không muốn từ bỏ sự nghiệp. Nhưng Phùng Thiệu Phong lại cảm thấy cô không quan tâm nhiều đến gia đình. Ngoài ồn ào về những bức ảnh riêng tư trước đây, thái độ của mẹ Phùng Thiệu Phong đối với Nini cũng không hề cải thiện. Mối quan hệ giữa hai người ngày càng căng thẳng. Đến tháng 8 năm 2015, họ không thể chịu đựng được nữa và chính thức tuyên bố chia tay. Phùng Thiệu Phong đăng tin trên Weibo. Cảm ơn những điều tốt đẹp trong quá khứ và chúc cô ấy hạnh phúc trong tương lai. Nini không nói gì, nhưng nghe nói việc chia tay đã được hai bên đồng ý, trong lòng không ai oán trách gì. Nghiệp và tình yêu. Sau khi chia tay,
Nghê và Phùng Thiệu Phong đi theo hai con đường hoàn toàn khác nhau. Về phần Ni, cô tập trung vào sự nghiệp và tham gia nhiều bộ phim truyền hình như Hạm đội thời gian, Vài cuộc chiến cô dâu. Mặc dù mọi người có nhiều ý kiến trái chiều về diễn xuất của cô, nhưng thực tế là khả năng diễn xuất của cô ngày càng được mọi người công nhận. Sau đó, cô lại nổi tiếng qua những bộ phim như Thiếu nữ 28 tuổi và Đôn da ngàn mặt. Sự nghiệp của cô phát triển rất thuận lợi. Ngày nay, Nghê không chỉ là một diễn viên mà còn rất thành công trong làng thời trang, nhận được sự ủng hộ của nhiều thương hiệu lớn. Về chuyện tình cảm, sau đó cô từng hẹn hò với Tĩnh Bách Nhiên nhưng họ đã chia tay. Cô ấy hiện vẫn còn độc thân và sống một cuộc sống rất thoải mái. Tình yêu và sự. Phùng Thiệu Phong đã không hẹn hò trong một thời gian sau khi chia tay, cho đến năm 2016. Khi anh và Triệu Lệ Dĩnh nảy sinh tình cảm trong khi cùng nhau quay bộ phim Tây Du Ký, Nữ Vương Thiên Hạ. Không ngờ, cả hai tiến triển nhanh đến vậy và bất ngờ tuyên bố kết hôn vào tháng 10 năm 2018. Tốc độ nhanh đến mức khiến cư dân mạng có phần choáng ngợp. Khi kết hôn, Triệu Lệ Dĩnh đã mang theo một giỏ trái cây đơn giản đến gặp mẹ Phùng Thiệu Phong. Động thái này rất giản dị và gần gũi, và nó đã ngay lập tức khiến mẹ của fan vui mừng. Vào tháng 3 năm 2019, Triệu Lệ Dĩnh đã sinh con trai và Phùng Thiệu Phong cuối cùng cũng đã thực hiện được ước mơ làm cha của mình. Lúc đó, anh ấy vô cùng vui vẻ. Mặc dù anh hiếm khi đăng ảnh các con lên Weibo nhưng khuôn mặt anh luôn tràn. Tuy nhiên, cuộc hôn nhân này không thể kéo dài mãi mãi. Vào tháng 4 năm 2021, cả hai tuyên bố ly hôn, cho biết họ dành nhiều thời gian cho nhau hơn là ở bên nhau, và đứa trẻ được Phùng Thiệu Phong nuôi dưỡng. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh vẫn tiếp tục đóng phim và sự nghiệp tiến triển thuận lợi. Phùng Thiệu Phong trở nên kín tiếng hơn nhiều và bắt đầu làm việc ở hậu trường. Gần đây anh ít tham gia công việc và dành nhiều thời gian hơn để ở bên con trai. Nghê và Phùng Thiệu Phong, bi kịch vì bức ảnh riêng tư. Vào thời điểm đó, Internet chưa phát triển như bây giờ. Nhưng những tài khoản tiếp thị đó đã khá thành thạo về Internet rồi. Một bức ảnh có thể hủy hoại một con người. Ni sinh ra vào thời kỳ không mấy tốt đẹp đó. Ngày nay, những người nổi tiếng có nhiều phương pháp. Trong hoàn cảnh như của cô ấy, họ có thể sẽ không làm quá vấn đề lên như vậy. Thật không may. Khi đó cô còn trẻ và nhóm cũng có ít kinh nghiệm nên cô phải nghiến răng chịu đựng và thực hiện. Nhìn lại mối quan hệ giữa Phùng Thiệu Phong và Nghê, cái gọi là sự cố ảnh riêng tư chắc chắn là một bước ngoặt quan trọng. Nếu không có những bức ảnh đó, hình tượng của Nghê đã không bị hủy hoại như thế. Và mẹ của Phùng Thiệu Phong có lẽ cũng sẽ không đối xử tệ bạc với Nghê như vậy. Nếu hai người giao tiếp tốt với nhau vào thời điểm đó và tìm được sự cân bằng giữa công việc và gia đình, có lẽ họ đã có thể tiếp tục con đường này. Dù sao thì khi mới bắt đầu hẹn hò, nền tảng tình cảm của họ rất tốt, sự tốt bụng của Phùng Thiệu Phong đối với Nghê cũng không phải là giả tạo. Vì sao Nghê và Phùng Thiệu Phong chia tay? Chữ nếu. Sau sự việc đó, Ni càng chú trọng vào sự nghiệp hơn. Cô ấy không muốn hy sinh bản thân mình vì hôn nhân chút nào. Nhưng Phùng Thiệu Phong lại rất muốn có con. Hơn nữa gia đình lại thúc ép anh rất nhiều nên mâu thuẫn giữa họ không thể giải quyết trong ngày một ngày hai. Kể cả khi không có ảnh riêng tư, họ vẫn có thể có xung đột trong ý tưởng. Cuối cùng, sự chia tay của họ không chỉ do những yếu tố bên ngoài mà còn vì họ mong muốn những điều cơ bản khác nhau. Nhìn từ góc độ khác, sự việc này không hoàn toàn là chuyện xấu đối với Ni. Mặc dù cô ấy phải chịu một số mất mát, nhưng nó cũng buộc cô ấy phải trưởng thành hơn rất nhiều. Cô đã chứng minh được khả năng của mình qua các tác phẩm. Bà không hề bị dư luận đánh bại mà ngược lại còn ngày càng can đảm hơn. Về phần Phùng Thiệu Phong, tuy rằng Dĩnh đã có một đứa con trai, có thể coi là đã hoàn thành tâm nguyện của anh. Khi bạn nói về số phận,
Ai có thể biết chắc chắn.